Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình và mình là Long. Hiện mình đang là thạc sĩ kỹ sư kỹ thuật điện tử và làm việc trong lĩnh vực phát triển phần mềm cho ô tô. Thì mấy cái video trước chúng ta sẽ cùng nói về cái tổng quan về một chiếc xe điện, về nhìn theo góc độ phần mềm thì nó sẽ có những cái gì rồi, đúng không? Thì hôm nay chúng ta đi sâu hơn một xíu nữa vào trong phần mềm, tập trung hơn vào phần mềm, bởi vì đây cũng là cái lĩnh vực của mình đang trực tiếp làm việc. Vì vậy nên là mình cũng muốn chia sẻ nhiều hơn về cái lĩnh vực này ha. Thì cứ nhắc đến automotive ha, cứ nhắc đến phát triển phần mềm cho ô tô, nhắc đến ECU thì có một cái thuật ngữ rất là quen mà các bạn nghe có thể nói là rất là nhiều rồi, và mình cũng là đã nói rất là nhiều ở trong những video này rồi. Đấy là AutoSAR, đúng không? Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ cùng đi ngó ngàng xem AutoSAR là cái gì, và video này cũng như một số video tiếp theo chúng ta sẽ cùng nghiên cứu về AutoSAR. Thì trước hết chia sẻ với các bạn một xíu thì cái đặc thù của lĩnh vực phát triển phần mềm cho ô tô ấy là các bạn phải làm việc với ECU, đúng không? Với vehicle system, với ô tô. Thì đây đều là những cái thứ mà nó rất là đắt tiền. Đấy. Rồi những cái phần mềm, những cái tool mà hỗ trợ cho công việc làm phần mềm cho ô tô ấy, nó cũng rất là đắt tiền, và nói chung là rất là khó để các bạn có thể có một điều kiện các bạn thực hành. Nó không giống như việc các bạn ra ngoài cửa hàng điện tử, các bạn mua một cái kit về, các bạn code là các bạn có thể chạy, các bạn mô phỏng được ngay. Đây nó là cả một chiếc ECU và nó lên tới vài triệu, và thậm chí là kể cả bạn có mua được nó về thì các bạn cũng không có license, không có responsibility, không có những cái khả năng để các bạn có thể là code ở trên đó để các bạn thực hành. Thì lý do tại sao mình chia sẻ như vậy, bởi vì bản thân mình là một người học thông qua việc là thực hành. Mình không thích lý thuyết quá nhiều, mình muốn là lý thuyết nó sẽ phải được ứng dụng với cả thực hành, thì lúc đấy các bạn mới hiểu được là tại sao lại có những cái lý thuyết đấy và nó phục vụ trong thực tế như nào. Thì đấy, mình biết là khi mà các bạn học, và đặc biệt là những cái bạn mà có phương pháp học giống như mình ấy, nhìn thấy cái câu chuyện học nó ở bên automotive này nó hơi đặc thù như vậy, nhiều lúc cũng sẽ cảm thấy rất là khó khăn. Bản thân mình cũng vậy. Và cái chuỗi video mà liên quan đến AutoSAR này ấy, thì mình cũng đã cố gắng góp nhặt ở rất là nhiều chỗ, nhiều nguồn. Đấy, tuy nhiên thì thực sự mình vẫn thấy hiện tại để chia sẻ nó với các bạn mà các bạn có thể hiểu được theo cái cách mà mình muốn truyền tải ấy, nó rất là khó. Đấy, ví dụ mình sẽ phải là demo ở trên máy công ty mà điều đấy là có thể nói là bất khả thi ở trong cái câu chuyện của chúng ta. Vậy nên là thôi, các bạn cố gắng là các bạn nghe gọi là để biết là nó là như thế. Còn nếu như mà sau này nếu các bạn có duyên mà các bạn làm việc trong lĩnh vực phát triển phần mềm cho ô tô ấy, khi đấy các bạn làm ở các công ty lớn, nó có sẵn thiết bị, nó có sẵn phần mềm, nó có sẵn công cụ, nó có sẵn mentor, nó có sẵn document để các bạn đọc, các bạn làm ấy, thì lúc đấy các bạn sẽ biết rõ hơn. Thì còn trong khuôn khổ của những video mà chia sẻ trên YouTube như này ấy, thì cố gắng là chúng ta nghe qua, chúng ta biết nó là cái gì và biết cái cách để chúng ta nghiên cứu nó, cái đường hướng nghiên cứu nó ha. Ok. Thì đấy là sơ lược, gọi là chia sẻ một chút cho các bạn về cái gọi là chuẩn bị tinh thần tâm lý trước ha. Thì ở trong cái chuỗi video chia sẻ về AutoSAR này, thì hiện tại thì mình mới đang liệt kê ở đây, nhưng mà trong tương lai nó sẽ có thêm ha. Thì ở video đầu tiên là video ngày hôm nay của chúng ta, thì chúng ta sẽ nói một chút non technical ha. Chúng ta sẽ giới thiệu xem là AutoSAR là cái gì, kiến trúc của AutoSAR, và nói chung là tại sao người ta lại nghĩ ra AutoSAR ha. Còn những video tiếp theo thì khi nào đến video nào thì mình sẽ giới thiệu video đấy ha. Ok, thì video đầu tiên của chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem là vậy thì cuối cùng AutoSAR nó là cái gì, mà tại sao người ta lại phải cần đến AutoSAR. Thì trước hết đấy, mình có một cái biểu đồ ở đây ha, là nó là sự phát triển của cái lĩnh vực automotive ở trên thế giới. Đấy, các bạn có thể thấy nó có một số mốc như năm 80, năm 95 hay là 2021. Thì ví dụ như là năm 80 thì những cái ô tô của chúng ta ấy, thì chủ yếu là electronic nó vẫn đang là support ở cái đoạn là ví dụ injection hay là cruise control. Thì cái này là cũng khá là hiện đại rồi ấy. Ở những năm 80 thì chỉ có những mẫu xe hiện đại thì nó sẽ có những cái này. Còn đa phần nó sẽ đều là mechanism control, tức là mechanic cơ khí, nó sẽ đều là các cái thành phần cơ khí nó liên kết với nhau. Ví dụ như các bạn nói không đâu xa cái câu chuyện chiếc xe máy thôi, đúng không? Chiếc xe máy ở Việt Nam thì trước khi mà phun xăng điện tử nó xuất hiện thì trước đấy là đều là sử dụng xăng cơ, sử dụng bộ chế hòa khí ấy. Đấy, thì đấy là nó là mechanism control. Và sau này các bạn thấy là nó có phun xăng điện tử thì nó đã có sự xuất hiện của electronic control, tức là nó có sự tham gia của các ECU trong xe đó, đúng không? Thì đó là các bạn thấy là càng ngày thì các cái tính năng của ô tô nó sẽ càng phức tạp lên. Đấy, ví dụ như là ABS này, hay là gearbox. Đấy.
Rồi thì sau đến năm 2005 có airbag, start stop, auto parking, OTA update, firmware update over the air đó. Rồi thì ADAS hay là những tính năng trợ lái các thứ. Thì càng ngày các bạn thấy là cái tính năng ấy, nó càng complex, càng phức tạp. Đấy. Và càng ngày các bạn sẽ càng thấy rõ một điều là dần dần cái mechanism control nó sẽ mờ nhạt đi và nó chuyển sang là electronic control, đúng không? Và đó là cái xu thế dĩ nhiên thôi, không những của ô tô mà của rất là nhiều những thiết bị máy móc trên cuộc đời này mà chúng ta có thể quan sát được và thừa nhận là nó đúng không? Cái câu chuyện là khi mà càng ngày thứ nhất là electronic control nó xuất hiện. Đấy, tức là ECU xuất hiện, tức là điều khiển bằng software nó xuất hiện, đúng không? Rồi thì các cái tính năng nó complex, nó phức tạp hơn, thì đòi hỏi là con người ta sẽ phải có một cái phương pháp nào đấy để có thể là management tất cả cái software cho những cái electronic control này một cách hiệu quả, tốt. Nó làm thế nào đấy để cái development life cycle của software nó ngắn, nhanh ra sản phẩm và tiết kiệm cost, tiết kiệm chi phí, tiết kiệm effort, vân vân. Thì lúc đấy nó sẽ nảy sinh ra một cái vấn đề là ngày trước nếu như mà chưa có AutoSAR ấy, thì nó giống như việc các bạn code cái vi điều khiển này thôi, đúng không? Nó cũng sẽ giống như việc các bạn code cái vi điều khiển này. Thì ví dụ như ở đây mình có hai dòng vi điều khiển của đây đi. Ví dụ như việc các bạn code cái vi điều khiển này, đúng không? Thì đây ví dụ mình có con Arduino này, đúng không? Và ở đây mình có con STM32. Thì rõ ràng là cái code mà mình code ở trên Arduino ấy thì các bạn flash vào Arduino thì nó mới chạy được. Còn để mà các bạn muốn STM32 nó chạy được cái code đấy ấy, thì các bạn sẽ phải modify lại cái software đó, chứ các bạn không có chuyện là các bạn flash cầm cái file bin, file hex của Arduino, các bạn flash thẳng vào đây là thằng STM nó chạy được. Thì cũng tương tự như thế, câu chuyện ngày xưa nếu như mà chưa có AutoSAR thì các bạn sẽ thấy là hardware này, basic software này và application software nó specify, nó sẽ khá là bó buộc. Ví dụ application software thì nó sẽ được code cho chỉ một cái base software. Các bạn thấy ở đây những cái đường răng, những cái lẫy này, tức là nó đặc trưng là chỉ có chiếc base software nào mà có những cái lẫy như này thì mới khớp được vào cái application software này. Đó, thì tức là nó khá là giới hạn. Đấy, và cứ mỗi lần giả sử các bạn muốn phát triển một mẫu xe, đúng không? Các bạn muốn phát triển một cái phiên bản xe mới, thì các bạn sẽ lại phải build up lại application software từ đầu, build up lại base software từ đầu. Và nếu như mà giả sử bây giờ các bạn làm một cái bản, các bạn muốn thay đổi nhà cung cấp, giả sử các bạn đang làm việc với nhà cung cấp hardware A, nhưng mà xong sau các bạn thấy nhà cung cấp hardware A chất lượng phần cứng quá tệ. Đấy, rồi thì cái cost phần cứng quá đắt, các bạn muốn kiếm một cái nhà phát triển, một nhà cung cấp hardware ví dụ đến từ Trung Quốc chẳng hạn, đấy, họ rẻ hơn chẳng hạn. Đấy, thì bây giờ nó cũng rất là khó, bởi vì là các bạn sẽ không thể nào mà đấy, như mình nói, ví dụ như chuyển từ STM sang Arduino chẳng hạn, thì do là các bạn software defined by hardware, thì nên là các bạn sẽ rất là khó để các bạn có thể là đổi nhà cung cấp đó. Thế nên là lý do vì sao mà AutoSAR ra đời, AutoSAR nó sẽ ra đời để giải quyết cái vấn đề đó. Tức là nó sẽ, các bạn thấy nó cào bằng hết những cái đoạn mà cưa này đi này. Đấy, lúc này application software, base software và hardware, các bạn thấy nó là những cái lớp giống như kiểu cái bánh sandwich. Đó, và rõ ràng là lúc này chúng ta sẽ dễ dàng hơn trong cái câu chuyện là chúng ta ví dụ application software này. Đấy, thì các bạn có thể là sử dụng base software và hardware của bên nào cũng được, nếu như mà đặt trong tình huống là bên nào cũng tuân thủ theo cái cách xây dựng base software và hardware như này, tức là nó không có những cái Google như này, mà thằng nào cũng xây dựng layer bằng như này. Đấy, thì nó có thể là sẽ làm được, đúng không? Đó. Vì vậy nên là nó sẽ, cái lợi ích của việc AutoSAR xuất hiện ấy, là nó sẽ thứ nhất là easy handling, tức là dễ để các bạn có thể là control, các bạn có thể là kiểm soát cái hardware này của các bạn. Nó không bị phụ thuộc vào base software và hardware nữa, mà cái application software này nó có thể tương thích với nhiều base software và nhiều hardware khác nhau. Đó. Tiếp theo là tính abstraction, thì các bạn thấy nó abstract giữa cái hardware và software với nhau. Đó. Tức là gì? Tức là cái thằng application software nó có thể phát triển phần mềm, nó có thể dev mà không cần biết là cái hardware phía dưới nó là của thằng nào, nó như thế nào. Mình có thể lấy một cái ví dụ rất là đơn giản như thế này. Ví dụ như cái hardware này các bạn để nó chạy được, các bạn cần phải config clock cho nó chẳng hạn, đúng không? Thì ví dụ như thằng STM nó có những cái API để các bạn config clock, nó đặc trưng của STM. Đấy. Rồi thì ví dụ như thằng AVR nó cũng sẽ có,
những cái cách để config cái clock nó đặc trưng của AVR. Đấy. Thì cái thằng application software này nó sẽ khi mà nó abstraction layer, nó abstraction tốt với hardware thì nó sẽ không cần quan tâm là cái thằng hardware này nó đang sử dụng AVR của Arduino hay là STM32. Nó sẽ chỉ bảo là tao muốn config là clock là bao nhiêu đấy, chia bao nhiêu. Thì lúc này nó sẽ call đến những cái API ở phía lớp dưới là base software. Thì khi nó call đến API của base software sẽ lấy những cái thông tin mà application software yêu cầu, ví dụ như là clock bao nhiêu, tần số bộ chia bao nhiêu đó. Thì thằng base software này sẽ là phải chịu trách nhiệm là nó sẽ phải biết là cái thằng hardware này cần, ví dụ bây giờ cần clock như thế thì cần call những API nào của phía hardware, phía có đặc trưng của con chip, ví dụ như STM32 hoặc là AVR. Đấy, thì nó sẽ cầm những cái data mà application software yêu cầu, nó sẽ tự tìm những cái API tương ứng và nó sẽ gọi. Thì lúc này các bạn sẽ thấy là thằng application software nó sẽ không còn quan tâm, nó sẽ chỉ sử dụng những API ở bậc cao thôi, mà nó không quan tâm là cái API ở bên trong đấy nó làm những cái gì. Đó, nó chỉ cần quan tâm là bây giờ tôi truyền parameter vào và tôi nhận được cái behavior như thế và output như thế. Đấy. Tức là nó sẽ là kiểu black box, nó sẽ không còn quan tâm cái logic ở bên trong nó làm gì. Đó, thì đó chính là cái tính abstraction rất là đặc trưng của AUTOSAR là abstraction. Đó, và từ đó thì nhờ abstraction được tốt giữa phần hardware và software ấy, thì nó sẽ khiến cho cái quá trình phát triển phần mềm nó sẽ được linh hoạt hơn, flexible hơn. Đấy, các bạn rõ ràng các bạn sẽ thấy là do là nó chả cần quan tâm đến hardware là gì, vì vậy nên là chúng ta có thể free trong cái việc lựa chọn hardware từ các cái nhà cung cấp khác nhau, đúng không? Đó. Mà từ đấy thì nó sẽ không bị phụ thuộc vào cái hardware cũng như là cái supplier hardware. Và từ đó thì chúng ta sẽ có thể thấy là nó có thể reusability, tức là có thể tái sử dụng lại. Ví dụ như là các bạn ở phiên bản Plus, phiên bản Premium của chiếc xe thì các bạn sẽ có 3 function chẳng hạn. Nhưng mà đến phiên bản Base thì các bạn sẽ chỉ có 1 hoặc là 2 function thôi. Đấy, thì các bạn hoàn toàn có thể ẩn cái function thứ 3 đi. Đấy, thì các bạn hoàn toàn vẫn có thể sử dụng cái software cũ và chỉ cần thay đổi một vài parameter, một vài calibration parameter là các bạn có thể enable hoặc là disable một vài tính năng đi. Thì lúc đấy là nó có khả năng reusability. Ví dụ như các bạn phát triển một mẫu xe, các bạn chỉ cần làm một software xong thì các bạn sẽ sử dụng cái calibration. Đấy, các bạn sẽ sử dụng những cái kỹ thuật để các bạn có thể là tắt hoặc bật cái tính năng thì nó vẫn có thể là sử dụng được. Và do là nó độc lập về mặt hardware, vì vậy nên là nó có thể sử dụng trong nhiều cái hardware khác nhau. Các bạn sẽ chỉ mất một lần để các bạn phát triển application software, xong còn đâu cứ thay đổi hardware thì các bạn sẽ không phải thay đổi lại nữa. Hoặc là khi mà có một cái update nào đấy ở phía base software chẳng hạn, đấy, thì base software sẽ chỉ cần update mà nó sẽ không ảnh hưởng đến application software, bởi vì application software cái API, cái tên API nó được standard rồi, nó được tiêu chuẩn hóa rồi, đúng không? Thế nên là tên API lúc nào nó cũng sẽ như thế. Vì vậy nên là logic các bạn thay đổi như nào thì thay đổi, nó cũng sẽ không quan tâm, bởi vì bản chất thằng application software nó không quan tâm logic ở trong rồi. Vì vậy nên là nếu các bạn có update, có minor change ở trong phía low layer phía dưới thì thằng application software nó cũng chẳng quan tâm, nó chỉ quan tâm là cái tên API nó vẫn như vậy, nó vẫn được chuẩn hóa như thế thì nó vẫn cứ dùng thôi, thì nó cũng chẳng có gì khác nhau cả, đúng không? Đấy. Và từ đấy thì các bạn sẽ thấy là cái quá trình mà phát triển software để từ lúc sản phẩm develop ra đến market, ra đến thị trường ấy, nó sẽ rất là nhanh. Bởi vì sao? Bởi vì thằng application software và thằng base software làm độc lập với nhau, nó sẽ không cần phải phụ thuộc vào nhau. Ví dụ nếu như mà với như này, với cái mô hình của Without AUTOSAR thì các bạn thấy nếu như mà thằng base software mà update một cái gì lập tức nó sẽ impact đến thằng application software, bởi vì hai thằng này liên kết rất chặt chẽ với nhau và nó define, nó làm việc trực tiếp với nhau. Đấy, nó ảnh hưởng trực tiếp với nhau. Đấy. Nhưng mà với cái này thì hoàn toàn các bạn thấy thằng application software nó sẽ có một cái development plan của nó, thằng base software cũng sẽ có development plan của nó. Và giả sử trong quá trình đấy thằng base software fix bug các thứ linh tinh gì ở đây thì nó cũng chẳng ảnh hưởng gì đến application software cả, bởi vì là những cái gì mà hai thằng này dùng chung, thì đều được tiêu chuẩn hóa hết rồi, và đã là tiêu chuẩn hóa thì không bao giờ nó thay đổi. Đấy, vì vậy nên là nó có thể là giúp application software và base software nó phát triển song song với nhau, và song song thì chắc chắn là sẽ tiết kiệm thời gian hơn là các bạn sẽ phát triển theo kiểu là series, cứ thằng này phải đợi thằng kia, base software nó phải ổn định ngon nghẻ thì application software nó mới chạy được. Đó. Thì đấy là lý do tại sao mà AUTOSAR nó ra đời, đúng không? Và có một cái lưu ý khi mà chúng ta nói chuyện về AUTOSAR ấy, đấy là cái AUTOSAR nó sẽ tập trung vào cái việc là tiêu chuẩn hóa, tức là standardize, tiêu chuẩn hóa cái basic software. Đấy. Còn cái application software ở phía trên ấy thì nó sẽ không tiêu chuẩn hóa, mà nó sẽ đưa ra những cái guideline, những cái hướng dẫn để chúng ta implement cái logic application software. Lý do tại sao là như vậy? Ví dụ như là khi các bạn code Arduino đi chẳng hạn, đúng không?
Thì basic software ấy, nó là những cái API mà define bởi các cái thư viện có sẵn. Đấy, ví dụ như là khi các bạn muốn set một cái chân pin lên 1 đúng không, thì các bạn sẽ dùng ví dụ như là GPIO set pin chẳng hạn. Đấy, mình cũng không nhớ rõ, hình như cái đấy của STM đúng không? GPIO set pin thì là các bạn sẽ call cái API lên và cái chân pin nó set lên 1. Đó. Thì cái API đấy chính là cái API mà của basic software. Tức là những cái thư viện người ta viết sẵn đó là thư viện basic software. Và các bạn thấy là code, ví dụ như mình code HTML32, bạn code HTML32, thì cái basic software tức là các cái thư viện của mình và của bạn nó hoàn toàn giống nhau đúng không? Bởi vì nó đã được chuẩn hóa rồi. Mình cũng sử dụng thư viện standard, bạn cũng sử dụng standard, và chúng ta muốn set một chân pin chúng ta đều call đến GPIO set pin. Vì vậy nên là cái basic software của mình hay của bạn nó giống nhau. Vậy thì điều gì khác biệt giữa các cái xe? Thì cái điều khác biệt giữa các cái xe nó đến từ application software. Thì cái logic, cái mà làm cho các cái xe của hãng A, của hãng B, của Toyota, của Honda nó khác nhau, là khác nhau ở các application software này. Ví dụ cùng một cái basic software, cùng một cái function là mình đánh lửa chẳng hạn, đúng không? Đánh lửa cho động cơ. Đấy, ví dụ vậy. Thì thằng Toyota nó đánh lửa xong thì nó delay 1 giây chẳng hạn. Nhưng mà thằng Honda qua quá trình nghiên cứu thì nó nhận ra là bây giờ muốn cái xe nó trở nên thể thao hơn, mạnh mẽ hơn thì nó chỉ cho delay 0,5 giây thôi. Đấy, thì đồng nghĩa với việc là nhiên liệu tiêu tốn hơn hay gì đấy chẳng hạn. Thế nên là từ cái câu chuyện là nó chỉ khác nhau giữa một bên là delay 1 giây, một bên là delay 0,5 giây, thì từ đấy dẫn ra một câu chuyện là cái mức tiêu hao nhiên liệu của thằng Toyota nó sẽ tiết kiệm hơn của thằng Honda, nhưng bù lại thì cái cảm giác lái của thằng Honda nó lại phấn khích hơn, bởi vì nó đánh lửa nhiều hơn, xe nó nổ nhiều hơn và động cơ nó quay, nó có cái năng lượng nhiều hơn đúng không? Thì đấy mình lấy ví dụ kiểu vậy, có thể nó không phải concept đúng nhưng mà các bạn có thể hình dung là cái sự khác nhau giữa các cái xe, các cái hãng xe, các cái phiên bản xe khác nhau thì nó đến từ application software. Và do là nó là quá là vô vàn, cái tính năng này, nó những cái feature này nó quá là vô vàn và nó không bị giới hạn với bất kỳ gì cả. Đấy, tất cả các kỹ sư người ta làm, người ta thiết kế thì customize cái này mỗi người một khác. Vì vậy nên là không thể nào mà standardize cái application software được, nó không thể, nó là một điều impossible. Và nó cũng không nên được standardized, bởi vì nếu như mà bây giờ các bạn tưởng tượng có một cách nào đấy mà tiêu chuẩn hóa được cả application software nữa, vậy thì xe của Honda với xe của Toyota chả khác gì nhau rồi. Vì vậy thì là nó sẽ không mang lại ý nghĩa gì cả, đúng không? Và cái application software này chính là cái mà nó customize giữa các cái hãng xe khác nhau, các cái phiên bản xe khác nhau, và nó làm nên sự khác biệt. Vì vậy nên là cái này nó sẽ không cần phải standardize, mà nó sẽ AutoSAR sẽ chỉ provide những cái guideline để triển khai application software này làm sao mà nó compatible, nó tương thích với cái AutoSAR ở phía basic software ở phía dưới ha. Thì đó, thì đấy, các bạn thấy lý do là application software nó customize, còn AutoSAR nó sẽ tập trung vào standardize. Đấy, standardize ở phía basic software, bởi vì là dù cái ô tô của Honda hay của Toyota thì nó vẫn cần đến cái function đánh lửa, đúng không? Cũng cần đến cái function là ví dụ đạp phanh chẳng hạn. Thì những cái đấy là những cái function gọi là xe nào cũng có. Vì vậy nên là nếu như mà đã thằng nào cũng dùng thì sẽ tiêu chuẩn hóa được. Đấy, thằng nào cũng dùng thì sẽ tiêu chuẩn hóa được. Vì vậy thằng AutoSAR sẽ tập trung vào cái việc đấy là tiêu chuẩn hóa cái basic software này, và cái application software thì nó sẽ cung cấp cái guideline để có thể là làm việc và triển khai sao cho nó ổn và chuẩn ha. Thì khi mà nhắc đến AutoSAR thì nó sẽ có 3 khía cạnh mà chúng ta có thể quan tâm. Đấy, khía cạnh đầu tiên là khía cạnh về architecture. Thì khía cạnh architecture nó sẽ trả lời chúng ta câu hỏi đấy là vậy thì ok, AutoSAR là quản lý basic software, vậy thì trong cái khối AutoSAR basic software này thì nó sẽ có gồm những cái module gì? Đấy, và người ta đặt những cái module đấy cũng như là cái chức năng của module đấy như thế nào. Thì rõ ràng các bạn thấy nó là architecture, mà architect là cái sự sắp xếp nó theo một cái logic và một cái ý đồ nào đấy mà, đúng không? Thì đó là architecture của AutoSAR. Thì còn nếu như mà nói về methodology, tức là nói về phương pháp, thì chúng ta sẽ phải xem là những cái tool nào mà sẽ được sử dụng. Ví dụ như là một cái tool rất là nổi tiếng để config AutoSAR, đấy là DaVinci Configuration, đúng không? Hay là những cái file nào sẽ được involve vào trong cái software, ví dụ cái kiểu file nào, ví dụ đặc trưng của AutoSAR là các bạn sẽ phải involve cái file ARXML. Thì đấy là cái kiểu file mà sẽ được involve vào, đúng không? Rồi thì nhắc đến phương pháp thì chắc chắn là phải có đến workflow từ lúc mà các bạn làm việc với cái file config ARXML cho đến qua bước A, bước B, bước C, cho đến cuối cùng để làm sao mà để ra một cái file bin hoặc là một cái file execute gì đấy, thì là nó đi qua những cái bước nào, ví dụ compile như nào để từ ARXML để ra được file C, file H, file object. Đó. Thì đấy là methodology, đúng không? Rồi thì
nhắc đến interface thì là bây giờ các cái AutoZar nó chia basic software thành các cái khối như thế. Ok. Vậy thì các cái khối này nó tương tác với nhau như nào, đúng không? Thì nó sẽ là cái mà interface phải giải quyết. Rồi thì sẽ phải có những cái format chung này, hay là phải có những cái standard để nó có thể trao đổi giữa data giữa các cái block đấy với nhau và sẽ cung cấp các cái service vân vân. Đó. Thì đó là khi mà nhắc đến khía cạnh của AutoZar. Đó. Thì ví dụ ở đây mình có một cái ví dụ về nếu như mà cái ứng dụng câu chuyện đèn giao thông, nếu như mà có software architecture và không có software architecture thì nó sẽ trông như nào. Đấy, thì ví dụ như là không có software architecture ấy, tức là nó không phân biệt giữa application software, base software, RTE các thứ ấy, thì nó sẽ thường chúng ta sẽ triển khai code giống như ngày sinh viên chúng ta code thôi, đúng không? Là chúng ta sẽ có một cái hàm ví dụ như timer green LED chẳng hạn, thì chúng ta sẽ turn off red LED, đấy, xong turn on green LED, đấy, ví dụ vậy. Nhưng mà nếu như mà chúng ta phân định rõ nó thành software architecture, tức là chúng ta đưa cái architecture vào trong software ấy, thì nó sẽ được triển khai theo các cái lớp application software, base software vân vân. Thì ví dụ như đây application software chúng ta sẽ thấy là có một cái hàm vẫn là hàm time green LED, đúng không? Nhưng mà trong này chúng ta sẽ gọi đến những cái API ví dụ như là red LED off và green LED on. Và như mình nói, những cái API này sẽ được cung cấp bởi cái low layer. Và rõ ràng các bạn thấy ở cái phía của application software view ấy, point of view của application software ấy, nó sẽ chả quan tâm là cái red LED off với green LED on nó làm cái quần què gì ở trong, đúng không? Đối với application software view thì nó là black box. Đấy, nó là hoàn toàn black box mà nó không cần quan tâm, nó chỉ cần biết make sure một điều là cái tên cái hàm này miễn là nó phải đúng để khi mà tôi build software thì nó vẫn build được, đúng không? Cái tên này đúng, và cái tên này đúng thì đơn giản thôi. AutoZar bắt nó chuẩn hóa, tức là khi mà các bạn đã tham gia vào AutoZar, các bạn muốn dùng AutoZar thì các bạn sẽ phải chấp nhận là sử dụng cái tên này. Nhưng tôi không thể là bảo là thêm cái chữ long ở đằng đầu cái hàm này, bởi vì tôi dev ra cái application software này được, đúng không? Ok, thì đấy, thì cái API được cung cấp bởi basic software, và các bạn sẽ thấy basic software nó sẽ define ra các cái API này chẳng hạn. Ví dụ như là red LED off thì nó sẽ define bằng là hàm GPIO pin set, đấy, GPIO pin set đó, và nó define những cái thông tin này. Đấy. Thì đây nó cũng gọi là kiểu mã giả để gọi là chúng ta đại khái hiểu nó là như thế ha. Thế bây giờ lý do tại sao mà các cái ô tô ở trên thế giới này lại có sử dụng chuẩn AutoZar, đúng không? Thì câu chuyện là đó, từ những cái vấn đề mà phát triển phần mềm ô tô như vậy thì là có 9 core partner cũng như là 48 million partner và các cái development members. Tất cả những cái hội này nó ngồi lại với nhau và các bạn sẽ thấy một điều nhé. Ví dụ như mình nói về core partner chẳng hạn, có BMW Group này, có Ford này, có General Motors này, có Bosch này, Toyota này, Continental, Daimler, Peugeot, Citroen. Tất cả những thằng này, Volkswagen các thứ là đều là những cái các bạn nghe là các bạn liên tưởng đến ô tô rồi, đúng không? Rồi hay nhìn xuống sâu hơn nữa các bạn sẽ thấy một vài cái tên thân quen, ví dụ như là MATLAB này, Denso này, hay là Mazda, Honda, NXP, Porsche, vân vân. Nhìn xuống dưới này các bạn cũng sẽ thấy một vài những cái tên thân quen khác. Thì đó, các bạn thấy tất cả những cái thằng mà tham gia vào cái quá trình phát triển phần mềm cho ô tô, những cái thằng rất là lớn, nó đều ngồi lại ở trong AutoZar này và nó define ra AutoZar. Vì vậy nên là đấy là lý do vì sao mà AutoZar nó trở thành một cái standard của automotive. Bởi vì gần như các bạn nhìn thấy đây là tất cả những cái thằng nào mà làm ô tô, làm bất kỳ một cái gì liên quan đến ô tô, từ cái thằng làm cái con chip nhỏ nhất như là thằng NXP làm cái con chip, hay đến một cái thằng làm mấy cái tool để phát triển ô tô ví dụ như ETAS hoặc là Vector. Đấy, cho đến cả những cái thằng làm buji, rồi thì một số những linh kiện ô tô như Denso. Đấy, rồi đến những cái thằng mà sản xuất ô tô trực tiếp, ví dụ Toyota, Honda, Mazda, rồi Volvo, rồi Volkswagen, General Motors, vân vân. Từ cái lúc mà nó chỉ còn là con chip cho đến lúc nó thành một cái ô tô. Đấy, qua bao nhiêu quá trình như thế, và tất cả những công ty nó đều ngồi lại với nhau để nó agreement về cái việc là sử dụng AutoZar. Vì vậy nên là AutoZar nó là một cái chuẩn cho cả thế giới. Và ở đây mình cũng giới thiệu sơ bộ với các bạn một chút về cái role ở trong automotive industry ha. Thì có thể là trước giờ mình nhắc hoặc là các bạn nghe ở đâu đấy rồi, rất là nhiều rồi. Thì chúng ta sẽ có là OEM là thằng đứng đầu tiên luôn. Đấy, thì thằng này là thằng manufacturer, là thằng làm ra ô tô, đúng không? Đấy, thằng OEM sẽ làm ra ô tô. Đấy, thì các bạn sẽ thấy đại diện đây chúng ta có Audi, BMW, Daimler, General Motors hay là Honda. Thì cái thằng OEM này là cái thằng mà sản xuất ô tô. Trên thằng OEM thì là user, là người dùng, là người mua ô tô như chúng ta, đúng không? Mua ô tô về là mua từ OEM. Và OEM thì muốn sản xuất ô tô thì nó sẽ phải có các cái linh kiện để sản xuất ô tô, đúng không? Linh kiện sản xuất ô tô thì
nó sẽ liên hệ đến thằng Tier 1. Tier 1 ở đây chúng ta có Astin, Autolib, Bosch, Continental, Denso, Magna. Ví dụ Bosch chúng ta có phanh, có VCU, có ECU, rồi thì có một số những cái giải pháp. Đấy. Rồi thì Continental cũng thế, Denso chúng ta có các cái linh kiện vân vân. Thì đấy là những cái thằng Tier 1. Và ví dụ như là nói câu chuyện là VCU chẳng hạn, thì ví dụ như thằng Bosch nó không thể tự sản xuất ra các cái linh kiện cấu thành VCU, ví dụ như là con chip, hay là ví dụ như là các cái IC thực hiện các chức năng đặc biệt vân vân. Thì rõ ràng là thằng Bosch này nó sẽ phải đi mua linh kiện của thằng Tier 2. Đấy, là những thằng nào? Intel, Nvidia, NXP là những thằng sản xuất chip, đúng không? Rồi thì bản thân những thằng Nvidia, NXP các thứ này sản xuất chip, nhưng mà nó sẽ vẫn phải nhập nguyên liệu của thằng Tier 3, là ví dụ như là ARM hay là Green Hills, đúng không? Nhìn chung tóm gọn lại ấy, thì Autoza nó là một cái standard. Đấy, một cái standard mà chúng ta bắt buộc phải biết, chúng ta phải sử dụng. Mặc dù là nó có thể khó hiểu, nó có thể stupid, nhưng mà chúng ta vẫn phải sử dụng nó, bởi vì là đấy, như mình đã nói, tất cả những thằng làm cái gì đấy liên quan đến ô tô nó đều agree về việc sử dụng nó. Vì vậy nên là nếu các bạn muốn làm trong lĩnh vực phát triển phần mềm cho ô tô thì Autoza là cái mà các bạn dù ghét hay là không thì các bạn vẫn phải tìm hiểu về nó, và vẫn phải học hỏi với nó, chiến đấu với nó. Đó. Thì mình hy vọng là cái video này nó không quá khó hiểu. Không quá khó hiểu. Thì trong video tiếp theo thì chúng ta sẽ đi sâu hơn một chút về architecture của Autoza để các bạn hiểu rõ hơn một chút. Đấy, thì hôm nay thì nó sẽ chỉ là overview và non technical một tí thôi. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào.